Lào, tên đầy đủ là nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, là một nước láng giềng thân cận của Việt Nam. Có lẽ chúng ta chỉ biết đến mối quan hệ Việt Nam-Lào qua các cuộc chiến tranh mà quên mất rằng Lào cũng là một nền văn hóa rất đặc sắc. Vậy trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về 10 địa điểm du lịch nổi tiếng nhất tại Lào để phần nào đó biết thêm về những nét văn hóa đặc sắc của quốc gia này nha. Để am hiểu những nét văn hóa của Lào thì nơi đáng đến nhất là thủ đô Viêng Chăn. Tại Viêng Chăn, địa điểm đầu tiên mà chúng ta không thể bỏ qua đó là Khải Hoàn Môn Pathusai. Đây là một điểm đến vô cùng lý tưởng dành cho những ai lần đầu ghé thăm Lào. Khải Hoàn Môn Pathusai nằm cuối đại lộ Lang San hay đại lộ Tha Non Luang về phía đông bắc thủ đô Viêng Chăn, là một biểu tượng chiến thắng của người Lào. Pathusai được xây dựng vào năm 1957 để tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Pháp tại Lào. Vì vậy nên người Viêng Chăn còn gọi nó với cái tên Đài Chiến sĩ Vô Danh. Khải Hoàn Môn Pathusai cao 55 m, có 4 mặt, mỗi mặt có bề ngang 24 m, gồm 7 tầng và 2 tầng phụ. Pathusai được mô phỏng theo kiến trúc của Khải Hoàn Môn Paris. Tuy nhiên, Pathusai vẫn giữ được những nét rất riêng biệt, mang đậm chất văn hóa Lào. Từng họa tiết, hoa văn của Khải Hoàn Môn cũng mang những nét đặc trưng của Lào. Đó là những hình tượng trang trí Kinari, nửa người phụ nữ và nửa chim, là một trong những phù điêu mô tả trường Karama. Các cửa sổ trên cầu thang của tòa tháp cũng được thiết kế khéo léo theo hình những bức tượng Phật. Pathusai có 7 tầng tháp được nối với nhau bởi những cầu thang xoắn ốc. Các cửa sổ bên cầu thang của tòa tháp cũng được thiết kế khéo léo theo hình những bức tượng Phật. Khi đến tầng cao nhất của Pathusai, du khách có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Viêng Chăn yên bình. Nằm ở phía đông của thủ đô Viêng Chăn, tháp Thạt Luông là công trình tiêu biểu cho nghệ thuật tạo hình của Lào. Nó mang một kiến trúc khá đặc biệt ở vùng Đông Nam Á. Thạt Luông được đánh giá là một công trình văn hóa mang tính tôn giáo sâu sắc, biểu tượng cho trí tuệ, óc sáng tạo, tinh thần đoàn kết và là biểu tượng của Lào. Thạt Luông tiếng Lào có nghĩa là tháp lớn, được xây dựng vào năm 1566 dưới triều vua Thệt Tha Thi Lạt sau khi nhà vua rời đô từ Luông Pha Bang về Viêng Chăn. Thạt Luông khi đó được đặt tên là Chediloka Chulamani, có nghĩa là tháp ngọc trên thế giới. Nhưng nhân dân vẫn quen gọi là Phra Thạt Luông để mô tả sự vĩ đại, to lớn của ngôi tháp. Thạt Luông vốn được xây dựng trên một ngôi đền cũ. Đây là một trong những tháp Phật giáo lớn nhất ở Lào, cao 45 m. Cấu trúc được chia làm 3 phần. Phần dưới cùng là bệ tháp, mỗi cạnh dài 69 m từ phía Tây, Đông và 68 m từ phía Bắc, Nam. Cả 4 cạnh được ốp bằng 323 phiến đá. Tầng thứ hai, mỗi cạnh dài 48 m, vòng quanh cả 4 cạnh được tạo hình những hoa sen lớn với 120 cánh. Tiếp giáp giữa tầng 2 và tầng 3 có 30 tháp nhỏ bao quanh. Các tháp nhỏ này có hình dáng tương tự như tháp trung tâm. Tầng trên cùng là khối trung tâm tháp, có hình dạng quả bầu, được đặt trên một khối hình bán cầu, trang trí bằng hình những cánh sen đang nở tung ra bốn phía. Toàn bộ khối trung tâm được phủ một màu vàng rực rỡ, tất cả tạo nên một dáng vẻ uy nghi và thanh nhã với hình dáng vút cao như mũi tên của đỉnh Thạt Luông. Giống như nhiều công trình kiến trúc đồ sộ khác ở Đông Nam Á, Thạt Luông cũng chịu ảnh hưởng khá đậm nét bởi phong cách nghệ thuật kiến trúc Ấn Độ. Ngoài ra, những hình dáng vút cao như mũi tên của Thạt Luông lại phảng phất bóng dáng của tháp Thái Lan thời Ayutthaya từ thế kỷ thứ 15 đến thế kỷ thứ 18. Thế nhưng, thật kỳ lạ, chính những yếu tố ảnh hưởng từ bên ngoài đó cùng với văn hóa bản địa kết hợp lại ở Thạt Luông đã tạo ra một kiểu kiến trúc tháp độc đáo mang bản sắc Lào và rất đặc biệt ở Đông Nam Á. Sự hòa quyện đó tạo nên những biến tấu, những nét riêng, góp phần làm cho Thạt Luông có sức hút hơn nhiều so với nguyên mẫu. Địa điểm tiếp theo là một di tích rất nổi tiếng tại Siêng Khoảng, Lào. Đó chính là di tích Cánh Đồng Chum. Di tích này đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới năm 2019. Hiện ở đây có hơn 2.000 chiếc chum bằng đá, có đủ hình dạng và kích thước, có niên đại từ 1.500 đến 2.000 năm cách ngày nay. Những chiếc chum đá nằm rải rác ở nhiều nơi tại Siêng Khoảng. Tuy nhiên, hiện mới chỉ có 3 điểm quanh thị xã Phon Savan được đưa vào khai thác du lịch. Địa điểm thứ nhất có khoảng 250 chum, địa điểm thứ hai với 100 chum và địa điểm thứ ba có hơn 100 chum. Các khu vực còn lại vẫn đang được nghiên cứu vì có nhiều bom mìn chưa được rà phá triệt để. Những chiếc chum cao trung bình từ 1 đến 2 mét, có chiếc cao tới 3,5 mét, nặng hàng chục tấn. Phần lớn các chum đều không có nắp, cái thì trồi lên mặt đất, cái thì chìm một phần dưới đất. Miệng chum hình elip, vuông, tròn. Cho đến nay, nhưng nghiên cứu vẫn chưa chỉ ra được người cổ đại đã đục đẽo chế tác những chiếc chum khổng lồ này ở đâu và vận chuyển bằng cách nào tới Siêng Khoảng. Đã có rất nhiều giả thuyết được đưa ra, như những chiếc chum được tạo ra để đựng rượu ăn mừng chiến thắng trong triều đại Khun Cheung. Hay có những ý kiến cho rằng vào mùa khô hạn ở Siêng Khoảng thiếu nước trầm trọng nên người xưa đã làm những chiếc chum khổng lồ này để tích nước.
Các nhà khảo cổ lại tin rằng đây là những bình đựng di cốt liên quan đến nghi thức an táng thời tiền sử, khi phát hiện ra nhiều hài cốt, đồ tùy táng quanh những chiếc chùm đá. Năm 1930, một chuyên gia Pháp kết luận rằng chùm đá liên quan đến nghi thức an táng thời tiền sử. Cuộc khai quật của các nhà khảo cổ Lào và Nhật trong nhiều năm đã giúp củng cố giả thuyết này khi phát hiện nhiều hài cốt, đồ bồi táng và gốm sứ quanh những chiếc chùm đá. Cánh đồng chum nằm ở nơi giao nhau giữa hệ thống sông Mekong và sông Hồng nên có điều kiện thuận lợi cho việc giao thương và trao đổi văn hóa. Sự phân bố của chum đá khắp xiêng khoảng được cho là gắn liền với các tuyến đường bộ buôn bán trao đổi, và chúng là bằng chứng nổi bật nhất của nền văn minh thời đại đồ sắt. Cũng ở xiêng khoảng có một ngọn tháp rất đặc biệt, đó chính là tháp That Phun. Ngọn tháp này được xây dựng vào năm 1576, cao khoảng 30 m, nằm ở giữa vùng đất hoang sơ xiêng khoảng, Lào. Kiến trúc của That Phun được xây dựng theo kiểu Lan Na, một đặc trưng kiến trúc của vương quốc Lan Na từng tồn tại ở Thái Lan vào thế kỷ thứ 13. Nhìn tháp, ta có thể thấy được sự hài hòa giữa kiến trúc của hai nước Lào và Thái Lan. Tất nhiên thì vào thế kỷ đó, kiến trúc đền, tháp không có gì khác biệt trong luồng tư tưởng Phật giáo đang lan rộng. Nhưng đến nay thì đây là một điểm độc đáo và duy nhất còn sót lại tại Lào với nguồn cảm hứng Lan Na. Theo như lịch sử ghi lại, ngôi tháp này được xây dựng nhằm che phủ tro cốt của Đức Phật. Nơi đây cũng còn khá nhiều ảnh Phật và một số vật có giá trị được lưu giữ. Trong thời kỳ Phật giáo phát triển nở rộ tại Lào thì người ta đã chuyển hài cốt từ Ấn Độ đến đây. Vẫn không có một lý giải chính xác nào về điều này, nhưng trong tư tưởng của người Lào, họ cho rằng đây mới xứng đáng để lưu giữ và phát triển tôn giáo này. Địa điểm tiếp theo các bạn không thể bỏ qua đó là cố đô Luang Prabang, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới với nét thanh bình gần gũi và thân thiện. Tại đây có thác Kuang Si, được ví như một viên ngọc đối với đất nước triệu voi. Kuang Si là một quần thể gồm 3 thác, trong đó thác chính cao chừng 60 m với dòng nước đổ xuống từ trên cao làm nổi bọt trắng xóa, tung bụi nước mịt mù tạo nên một khung cảnh ấn tượng. Với thời tiết mát mẻ và ẩm ướt quanh năm, lại được chính quyền ở đây hết sức bảo vệ, nên động thực vật thiên nhiên Kuang Si phát triển rất tự nhiên và phong phú. Đi dọc theo con đường mòn dẫn tới thác, du khách sẽ bắt gặp nhiều loài bò sát, nấm và hoa cỏ quý hiếm. Thác Kuang Si chảy hầu hết trong năm. Thác nước xinh đẹp với màu xanh ngọc bích, trong vắt do lượng khoáng chất đáng kể có ở đây. Giữa không khí trong lành của Kuang Si, du khách còn được nghe thấy tiếng chim hót cùng tiếng thác đổ hòa quyện vào nhau, như một bản hòa thanh tuyệt diệu làm cho tinh thần cũng thêm phấn chấn. Trên cuộc hành trình đến thác nước, du khách sẽ được tận hưởng khung cảnh xanh mướt của những cánh đồng lúa và cơ hội gặp gỡ người nông dân địa phương trên đường đi. Một ngôi làng người Mông là nơi tuyệt vời để dừng lại, nơi những người phụ nữ lớn tuổi vẫn mặc trang phục truyền thống. Du khách có thể mua hàng thủ công dệt tay để mang về làm quà. Cũng nằm trong cố đô Luang Prabang, cổ tự Wat Siêng Thông là một trong những ngôi cổ tự quan trọng nhất của thành phố. Ngôi cổ tự bảo tồn các di tích tôn giáo, hoàng gia và nghệ thuật truyền thống Lào. Tên gọi Wat Siêng Thông có nghĩa là chùa của thành phố vàng. Ngôi danh lam cổ tự Wat Siêng Thông tọa lạc ở ngã ba sông Mekong và sông Nậm Khăn. Cổ tự Wat Siêng Thông được kiến tạo vào những năm 1959 đến năm 1960, được sự bảo trợ của đức vua Settha Thirat, một trong những vị lãnh đạo vĩ đại nhất trong lịch sử Lào, và Settha Thirat đăng quang ngôi vị đế vương tại ngôi cổ tự này. Từ cổng ra vào, bên trái là một đền nhỏ, bên trong là cỗ xe của hoàng gia, chiếc xe đồ sộ nổi bật với sắc vàng và được trang trí bằng 5 rắn thần Naga. Cỗ xe này đã được vua Sisavong sử dụng vào năm 1960. Cho đến năm 1975, ngôi cổ tự Wat Siêng Thông vẫn được sự bảo trợ của hoàng gia và các vị minh quân Phật tử nối tiếp cho vương miện đăng quang tại ngôi cổ tự này, là ngôi danh lam cổ tự đẹp và quan trọng nhất của thành phố Luang Prabang, với lối kiến trúc đặc thù Lào, mái cong buông xuống gần mặt đất. Cổ tự Wat Siêng Thông là ngôi tự viện Phật giáo chính, bao quanh là những miếu đường nhỏ cùng một lối kiến trúc, hợp thành một quang cảnh đẹp đẽ. Từ ngoài vào trong, trên các tường ta sẽ thấy rất nhiều phù điêu, điêu khắc, chạm trổ công phu, sắc sảo với nội dung dựa theo Phật tích. Địa điểm tiếp theo chúng mình muốn giới thiệu đến các bạn là Pho Si hay núi Màu. Nếu bạn hỏi rằng khoảng cách giữa mặt đất và thiên đường là bao xa, thì 5 phút thôi sẽ trả lời rằng đó là hơn 300 bước. Được xây dựng vào năm 1804 dưới thời trị vì của vua Anaro và nằm ở vị trí lý tưởng trên đỉnh núi Pho Si, ngay trung tâm thành phố Luang Prabang. Wat That Chom Si có độ cao 20 m đã trở thành một biểu tượng mang ý nghĩa tâm linh của Luang Prabang nói riêng và đất nước Lào nói chung. Con đường dẫn lên đỉnh núi là một cung đường bậc thang bao gồm 355 bậc với những hàng cây dập bóng mát và tầm nhìn tuyệt đẹp ra sông Mekong và sông Nam Khan. Đi hết một nửa số bậc thang này,
bạn sẽ đến chùa Wat Tham Pho Si, nơi có một bức tượng Phật Di Lặc được khảm trong vách đá và một tượng Phật nằm trên đỉnh núi. Ngay dưới chân bảo tháp, bạn sẽ cảm nhận được một bầu không khí thanh thoát và mát mẻ vô cùng. Cùng với đó là cảnh nhìn toàn cảnh 360 độ, khiến cho cố đô như một thành phố thu nhỏ dưới chân núi. Một trong những khía cạnh thú vị nhất của núi Pho Si là nằm ở truyền thuyết về nó. Truyền thuyết kể rằng, tại khu vực ngọn đồi thiêng từng có một hố sâu dẫn đến trung tâm trái đất. Do được dân làng giúp đỡ nên một nhà sư đã xuống hố và tìm thấy một kho báu vô cùng lớn. Nhưng do sự tham lam, dân làng đã chiếm lấy kho báu này và chôn sống nhà sư bằng cách bịt kín lối vào hố. Tuy nhiên, nhà sư được trang bị bùa phép nên đã thành công trong việc giải thoát bản thân sau khi đánh bại 7 người bảo vệ kho báu. Sau đó, tin tức về âm mưu giết người này đã đến tai vua Luang Prabang. Người đã trừng phạt dân làng bằng cách kết án họ thay phiên nhau đánh trống chiêng và trũng chọe 3 giờ một lần để ngăn chặn lũ rồng làm phiền loài người. Cho đến ngày nay, tục lệ này vẫn còn được thực hiện tại chùa Thum Thao gần đó. Địa điểm kế tiếp thuộc tỉnh Champasak ở phía tây nam Lào chính là đền Wat Pho. Đây là ngôi đền cổ xưa nhất tại Lào với hơn 1.000 năm tuổi. Đền Wat Pho chính là điểm đến hấp dẫn với du khách bởi kiến trúc độc đáo cùng những câu chuyện lịch sử thú vị. Ngôi đền cổ này có niên đại từ thế kỷ thứ 5, từng là trung tâm của đạo Hindu. Theo các nhà sử học, Wat Pho là đền thờ xưa nhất ở Lào, từng là trung tâm của đạo Hindu thờ thần Shiva. Đến thế kỷ thứ 13, Wat Pho đã trở thành trung tâm của Phật giáo Tiểu Thừa. Cho đến ngày nay, đền Wat Pho đã trở thành một trong những nơi lưu giữ các giá trị về lịch sử và văn hóa của Lào. Truyền thuyết và lịch sử Lào xác định nơi đây có thành Kretapura, kinh đô đầu tiên của vương quốc Trần Lạp. Các nhà khảo cổ cho rằng thời kỳ đó đã từng tồn tại một con đường nối Wat Pho với kinh đô Angkor, cách đó khoảng 100 km. Trong tâm thức của những người bản địa Lào thì Wat Pho trở nên linh thiêng hơn bởi nó tọa lạc ở một vị trí đặc biệt, nằm tựa lưng vào núi voi và quay mặt ra dòng sông Mekong huyền thoại. Trên đỉnh núi voi có một phiến đá tự nhiên có hình dáng như một chiếc linga khổng lồ, chính là biểu trưng của thần Shiva. Sau khi được UNESCO công nhận là di sản thế giới, Wat Pho ngày càng trở thành điểm đến của nhiều du khách bởi vẻ đẹp kỳ vĩ của các công trình kiến trúc độc đáo và những giá trị văn hóa lịch sử. Cũng nằm ở tỉnh Champasak, thác Khon Pha Pheng hay còn gọi là thác Khon, gần với khu vực biên giới Campuchia, là thác nước nổi tiếng nhất tại Lào. Dù chỉ có chiều cao 21 m, nhưng thác Khon Pha Pheng có chiều dài tới hơn 10 km và chiều ngang rộng tới 5 km. Thác Khon Pha Pheng đã trở thành địa điểm không thể bỏ qua đối với du khách khi khám phá vùng đất phía Nam Lào. Dòng nước đổ xuống ở thác rất lớn, dưới ánh mặt trời trông thác rất đẹp. Khu vực thác hiện nay còn khá hoang sơ vì xung quanh có rất nhiều cây cối. Từ năm 2012, để tạo điều kiện cho du khách ngắm nhìn thác Khon, chính phủ Lào đã cho đầu tư xây dựng nhiều khu nghỉ dưỡng, cơ sở an toàn để du khách có thể thoải mái ngắm thác rồi chụp hình. Không chỉ ngắm nhìn thác Khon, khi đến đây, du khách có thể thuê xuồng để lên thượng nguồn để ngắm nhìn kỳ quan 4.000 đào ở phía thượng nguồn của thác. Đây cũng là nơi sinh sống của nhiều loài cá nước ngọt quý hiếm. Thác Khon Pha Pheng không chỉ mang lại nguồn lợi từ du lịch, mà còn mang lại nguồn lợi từ thủy sản cho người dân hai nước Lào và Campuchia. Chia sẻ và sử dụng nguồn nước của thác Khon không chỉ là trách nhiệm và quyền lợi của hai nước Lào và Campuchia, mà nó còn là trách nhiệm của các quốc gia ở lưu vực sông Mekong. Vừa rồi là 10 địa điểm du lịch nổi tiếng tại Lào. Trong tương lai, các bạn nên review một chuyến qua Lào để cảm nhận được sự yên bình và chậm rãi của đất nước này nha. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại!